Hello hello, chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ mở hộp Lamborghini. Wow. Ok, bắt đầu thôi. Càng. Wow. Yeah. Ok. Ok, đấy rồi các bạn ơi. Wow, bạn thấy. Yeah. Đây, mở cửa này. Yeah. Wow. Okay, let's go. Okay. Đây xoay đi đuôi lên cái nha các bạn. Wow, bạn thấy chưa? Come on, yo. Okay. Yeah. Bye bye các bạn nhé.